Bình yên nào hơn và món ngon nào sánh kịp một bữa cơm chiều đạm bạc, mẹ dốc lòng nghe ngọt cả dành môi. Ơ cá kho tiêu, mớ rau đồng nấu canh cùng tép trấu, ăn với chuối chín mùi mà hơn hẳn những vật lạ món ngon. Hạnh phúc gần bên sao ta cứ mãi đi tìm, trong những hư vô mà cuộc đời luôn thử thách. Hạnh phúc của đời người chính là khi còn mẹ, hãy biết quý yêu và trân trọng giữ gìn. Đừng để khi mẹ già khuất bóng mới nói lời tiếc nuối luyến lưu.